Chào các bạn, hôm nay thì chúng ta sẽ đến với khóa học quay phim. Thế thì như những cái khóa trước, đó là những cái khóa chụp ảnh trên điện thoại, chụp ảnh trên bằng máy chuyên nghiệp như là Sony hay Canon. Thì chúng ta đã biết rất nhiều những cái mối liên quan với lại quay phim, bởi vì nó khá là giống nhau, và chúng ta sẽ đi chi tiết so sánh cái sự giống khác nhau ở trong những cái bài 2, bài 3. Còn ở bài hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sơ qua về quay phim, về thiết bị quay và một số thứ. Thì chúng ta sẽ đi đến phần đầu tiên, nghĩa là tổng quan về quay phim. Thế thì máy quay phim, hay còn tên gọi đầy đủ là máy quay phim kết hợp, là một cái thiết bị kỹ thuật điện tử có cái chức năng là hỗ trợ thu nhận hình ảnh động 24 hình trên một giây và âm thanh. Đấy, cho nên chúng ta khi mà đi xem là rạp chiếu phim là thực ra là phim, nhưng mà nó chẳng qua là nó là những cái hình ảnh nó ghép lại thôi. Tức là 24 cái hình nó chụp liên tiếp, nó ghép lại, và trong một giây là chúng ta nhìn thấy 24 hình ấy nó lướt qua mắt của ta. Thì nó là cái nó gọi là cái ấy. Và kết hợp với âm thanh thì nó thành cái bộ phim, đoạn video có gì đâu. Thì lịch sử hình thành thì ra đời thì nó có từ rất lâu rồi. Chúng ta sẽ cùng quan sát một số cái máy móc ở bên tay trái màn hình nhỏ quý vị các bạn. Thì ngày trước ấy, thì chúng ta thấy là đặc biệt những anh em mà thế hệ 7x, 8x và 9x đời đầu ấy, 8x 9x đời đầu cũng biết nó là cái đầu đĩa GVC ấy, quay gọi là quay nhức cả tay, xong rồi đến đoạn cuối mà quên không giảm tốc một cái còn đứt băng luôn. Nó là cái băng từ đứt thì còn không có keo mà dán, còn lấy nhựa hồng xiêm ra mà dán lấy vui và lấy cơm ra mà dán nhục lắm đấy, khổ. Đúng là cái nghèo cái khổ nó cũng mệt. Nhưng mà chính ngày xưa thì lại cái khổ về vật chất, nhưng mà cái tinh thần chưa chắc đã khổ nha. Mình bây giờ là sướng về vật chất, nó cũng thừa thãi ra, nhưng mà chiến tranh lan man rồi rất nhiều khủng bố rồi là nhiều thứ, nên là nói về cái chỉ số hạnh phúc thì chưa hẳn nhiều vật chất đã là hạnh phúc. Đấy. Thế ngày xưa thì có một cái nhà nào giàu thì mới có cái đầu đĩa, đầu chưa hồi đấy nó chưa có đĩa, mà là cái đầu băng cassette. Thì để nghe đài đã là oách rồi nha, chưa nói gì đến lại có một cái đầu để xem video nữa thì thôi rồi. Nó gọi là cả làng đi xem. Đấy, Lý Tử Long ấy, cả làng đi xem cái tivi màu có cái đầu đĩa. Tập 1, tập 2 bắc loa lên, còn cầm ghế đi xem, khổ những cái năm thập niên. Thế xong rồi mất vé 200 đồng. Nhiều người nghèo khó chả có tiền đi, cứ xin người ta vào xem, xin cho vào, khổ. Nghĩ lại như là thảm cảnh, khổ lắm. Thôi thì cũng nó là một thời, nhưng mà được cái ngày xưa được cái là nó không khí nó trong lành. Thế thì chúng ta quan sát thấy là những cái thiết bị quay phim hồi đó thì nó to, nó cồng kềnh, và nó có cái chỗ để nhét cái băng, cuộn băng mà, băng từ vào. Đấy, băng từ đấy nó có màu đen đấy. Thì để quay, thế xong rồi là chúng ta lắp vào đầu từ để nó đọc. Nhưng mà bây giờ thì chúng ta quan sát thấy là từ năm 1982 thì Sony nó đã phát triển ra rất nhiều dòng máy, và cho đến bây giờ thì rất nhiều dòng máy hiện đại, và nó đã không sử dụng đến cái băng từ nữa. Đấy, mà nó sẽ là dùng thẻ, sau nó tiến triển lên thẻ CS, sau đó là nó những cái thẻ nhớ có cái dung lượng rất là cao, vài trăm GB đến cả TB, hàng nghìn GB.
nên là công nghệ thì bây giờ nó rất phát triển rồi. Chúng ta đã thấy là có những thập niên là HD và Full HD nó là cái biểu tượng rất là lịch sự, rất là nét, rất là đẹp. Nhưng mà bây giờ hình ảnh của chúng ta nó không phải như thế nữa, mà nó là 4K. Và 4K bây giờ nó vẫn là thấp, nó này 8K rồi 12K, nó khủng khiếp. Đấy, công nghệ nó mỗi ngày mỗi khác và mỗi thay đổi. Đấy, chúng ta không chịu thích ứng thì chúng ta cũng chết, đúng không? Như ngày xưa JVC thì nó là đỉnh, cái đời mà băng đĩa. Nhưng mà bây giờ thì sao? Không phải nó nữa rồi, đúng không? Trên thị trường là nếu mà máy quay thì thằng Sony nó vẫn là nhỉnh nhất. Đấy, xong đến một số hãng khác, Pala rồi là rất là nhiều hãng. Thì đấy là cũng ôn lại một số cái kỷ niệm về những cái thời kỳ. Thế thì chúng ta sang cái phần là các tín hiệu của video. Trên các cái định dạng chuẩn video thì ta đều thấy có các con số chuẩn Y. Trên máy ảnh này chuẩn Y này, chuẩn P. Đấy, thông dụng đấy là hai cái chuẩn Y và chuẩn P. Các con số đó giúp xếp loại các movie theo cái số dòng quét theo chiều cao, hay là cái vertical scan ấy, trong cái độ phân giải thì chúng ta sẽ là ngang nhân với cao của cái khung hình cái video. Và tất cả các HD video á, đều có cái tỷ lệ khung hình nó là 16:9. Yeah. Nên chúng ta sẽ có là 720p thì nó sẽ là 1080 x 720. Yeah. Đấy là một loại khung hình. Tiếp theo là loại khung hình 1080i hoặc là P sẽ có cái kích thước là 1920 x 1080. Tức là sao? Cái chiều ngang này là 1920, chiều cao 1080 thì nó là chuẩn Full HD. Còn đây là HD. Thấy chưa? Ngày xưa nó là đỉnh ấy. Ngày xưa nó là đỉnh của ấy đấy. Mình đang đi âm. Các cái chữ P và Y thì liên quan đến cái phương pháp vẽ lại. Đấy, trình diễn một cái khung hình thì nó gọi là frame. Và Y thì viết tắt từ interval đan xen hay là xen kẽ, là cái kỹ thuật vẽ một cái frame trong 2 lần, mỗi lần đều từ trên xuống và từ trái qua, tức là vẽ từ trên xuống chéo chéo. Đấy. Lần thứ nhất thì nó vẽ các dòng nét lẻ là 1, 3, 5, 7. Cái lần tiếp theo thì nó vẽ quét chẵn 2, 4, 6, 8 đều hoàn thành một cái frame. Thế thì P thì viết tắt của cái chữ progressive gì đó. Nâu không đọc tiếng Anh, phát âm hơi kém, các bạn thông cảm. Thì đó. Còn cái khung hình trên dây là cái tốc độ ghi hình. Đúng không? Ví dụ như là với 30 khung hình trên 1 giây thì được gọi là thời gian thực, di chuyển thực trong cái video thông thường NTSC. Nó có 2 hệ nhá, hệ NTSC và hệ PAN, đúng không? Thì cái NTSC này thì là 24 khung hình trên 1 giây. Đấy, nó là như thế. Thế thì tại sao quay những bộ phim 4K, 8K nhưng ở Việt Nam thì nó vẫn cứ có cái định dạng 24 hình trên giây? Bởi vì là những cái rạp chiếu phim đấy nó cũng chỉ có thể mà nó từ ngày xưa, cho nên là nó chỉ có thể xem được như thế thôi. Đó, thiết bị nó máy móc nó cũng chỉ được 24 hình trên giây thôi. Nhưng mà chúng ta bây giờ thì 60, 120 nó rất mịn, rất nét, đúng không? Đấy. Thì đó là bài 1. Chúng ta có câu hỏi gì bài 1 không? Thì chúng ta sẽ chuyển sang bài 2 ha.